Đây là cục gạch đấy. Dừa đoạn, giấy khai sinh, giấy khai của hóa, chất lượng cao, đơn xin các trường hợp hóa nhà, giấy hoạt, Đá lai mà ba gì á? Có này nè.
Tại vì ăn trứng thì Em vừa đi đâu về? Em vừa đi chợ về, sáng em đi chợ. Có đói không? Em không. Nghe mình nướng con gà ăn nhé. Nướng gà á? Hả? Gà của anh. Đúng rồi. Làm con gà nhé. Anh đi lấy nước. Làm gà á? Làm con gà nhé. Anh mang gà lên đây. Gì đây? Nó làm gà anh em mình nướng ăn nhé. Anh sang đây uống nước đi anh. Vào nhà uống nước đi anh. Không có gì. Nó làm được gì? Nước em ơi. Vâng. Anh
Lại đi bộ lên này. Vâng. Đi bộ thôi, nhưng mà khó. Chịu khó thế. Biết làm nào. Em mang gà nhà hay là mua về ấy? Gà anh khăn nuôi. Anh ăn này. Anh nuôi được nhiều gà thế, gà to nhỉ? Gà to. Anh ngồi đây uống nước chơi nhá, em đi kiếm nước này. Vâng. Thế anh em cùng nhau đi làm. Anh ngồi chơi đi. Thôi được. Anh mang gà đi. Cùng nhau làm thôi nha. Anh ngồi đi. Vâng, em ngồi Nhà đi. em có mỗi cái ghế. Anh ngồi. Em đặt nhé. Tại nhà em nghèo quá. Mặt em bị dính nhọn. Đó. Cái này Thấy chưa? Em cảm ơn nhé. Anh làm nhanh thế. nhanh lắm. Không được đâu. Đây là cây. Nhanh mà. Cái này để xuống dưới này. Đi xem chân gà nhỉ? Xem cái gà làm gì. Anh có biết xem không? Em biết xem chân gà đấy. Anh biết xem chân nhiều. Gà to là chắc 2 cân, chắc 2 cân. Em không biết. Không biết à? Có cân đâu. Chắc tầm 2 cân. Bạn- Thì con gà to. Bác mang về rồi. Không cần. Anh em thì lại uống chén rượu này. Em không uống đâu, mà uống một phần. Giờ em không uống. Anh uống một mình đi. Nhưng mà nhà em không uống rượu đâu. Kiếm nhà em nhỉ? Vâng, không á. Tí em ăn cái còng hết đi nhé. Vâng. Có xe đâu đưa anh về. Đi bộ cứ anh sợ ma lắm. Có ma đâu mà sợ. Để hôm nào em đi lên nhà anh chơi một lần. Với về ma bắn. Tối em không đi đâu. Em ơi. Dạ. Hay là trời tối rồi giờ cho anh ngủ nhờ đây một tối nhá. Không được đâu. Em không cho anh ở đây đâu. Cho anh ngủ nhờ một đêm cho mà. Không được. Sao thế? Em không cho ai người lạ ở đây đâu. Em một mình ở đây. Không cho ai. Thì em nói anh là người lạ thì em không nhận anh là bạn làm bạn đấy em ạ. Không, em vẫn nhận là làm bạn nhưng mà bây giờ em vẫn chưa biết anh là như nào thì tự dưng em cho anh ở đây thì em sợ ngày mai kia người ta nói ra nói vào em bây giờ em còn không biết anh nhà có vợ con hay không. Em bảo không có vợ là không có vợ anh. Không biết đâu được. Thế em nghĩ anh là người xấu à? Không phải người xấu, em sợ anh nhà có vợ con. Mang gà lên đây nướng với vợ cũ của mình.
lắm ông này bảo mà còn đi không đi cứ lên đây nào thấy thơm thơm rồi. Này nấu gì thơm thế mẹ đói nữa đúng ông nấy thấy xách con gà kìa. Lên đây là nướng với vợ cũ của mình bảo hôm nọ bảo không lên đây cứ lên hôm nào cũng lên đây mọ vợ cũ của mình tức lắm Ra cho anh ta. Còn nóng lắm anh ơi. Thế. Lấy cái mâm xuống đây cho anh. Để mơ mai ơi. Vâng, để mâm luôn, không cần đi. Anh chặt vỏ thế. Vâng. Có giỏi đâu. Em sẽ anh chặt vỏ. gan đói thèm lắm đéo thèm vào lần này đi về không về đéo người tức lắm Để gạt con á. Đấy nha. Em ơi, vào đây. Vâng. vào thùng trương đi ăn nào với vợ cũ của mình Anh uống ăn đi. Anh Em bỏ được ra ăn, đi. em được ăn. Mộng hả ra. Thế anh ăn đi. Đây. Anh ăn thấy còn. Anh ăn gì? Vâng, em xin nhé. Anh phải ạ. Bây giờ mang để cho em nhé. Anh ăn đi. Anh ăn đi. ui giời tình cảm nhỉ nó bảo không được lên đây cơ mà đây vợ cũ của tôi mà Em có biết Anh đâu. thôi đi, vợ chồng mình đã bỏ nhau rồi. Anh bỏ bây giờ nhiêu anh nhưng mà chưa đến tòa đâu đến không đến tòa nhưng mà bây giờ anh đã đuổi em ra khỏi nhà rồi, đã bỏ Phải nhau ông rồi, này cũng đã là ly ngoan hôn cố rồi. và ông nào bảo không được lên đây rồi Anh ăn đi, đừng có sợ. lúc nào cũng mang gà lên đây nướng Để đấy, để đấy. Anh ăn. lấy trứng đây luộc hai người Bây ăn giờ anh không có quyền để can thiệp cuộc sống của em đâu. Tôi không biết đâu. Tôi tình cờ lên đây gặp. cái gì không biết ông nọ tôi nói rồi mà Anh là được phép lấy người khác về nhà, đuổi em ra khỏi nhà rồi. Bây giờ em có người khác, anh có quyền gì mà quản em? thôi ông này đi về đi Không, anh cứ ngồi đây. đây Em có vợ sợ. cũ của tôi Anh đi về đấy. Bây giờ anh lấy người khác rồi, em mà anh đừng có mà lên đây nhiều em nữa. Về đi, anh đi về, đừng có ba lên đây. này vòi nhà bây giờ có Đi ông về. khác thì Anh có đi về không? Hả? đuổi tao à Bây giờ anh có người khác lấy người khác rồi. đây đây Đi về đây. ông kia ở đây được Ông không kia có là đòi, ông hả? kia. Bây giờ vợ chồng mình bỏ nhau rồi, đừng có lên đây nữa. bực lắm tao bảo kéo ông kia về Về. Không phải là quyền do cuộc sống của tôi. Đi về. Đi về. tôi không về đây Đi về đây. Hôm nay tôi Đây được là- bảo cùng ăn nhá. vợ cũ của tôi đây Vợ cũ đã bỏ nhau rồi, cũ cái gì cũ? Bây giờ thấy người khác chăm sóc tôi, ông thấy ghen tị à? Đi về.
Ông này nào cũng lên đây rủ vợ cũ của tôi lắm một ông này. Anh lên ăn đi. Chắc anh không ăn. Anh Không sao đâu anh ơi. Không sao đâu. Chồng cũ của em lên Không sao đâu anh ơi, anh lên đây ăn đi, không sao đâu. Vợ chồng em bỏ nhau hẳn rồi, dứt khoát rồi, bây giờ ông lấy người khác rồi, ông lên đây nhiễu thôi, không sao đâu. Liệu ở đây có được không? Tí Không sao đâu, em đảm bảo cho anh, không sao đâu mà. anh sợ ngại quá. Không ngại đâu, anh lên. Anh sợ đấy. Sợ đi, không sợ đâu. Em đã bảo không sao là không sao. Bởi vì vợ chồng em bỏ nhau hẳn rồi. Không sao đâu. Anh ăn đi, ăn đi. Ăn đi em ơi. Vâng. Anh ngoan đi nhé. Anh ăn đi, ăn mạnh mà. Thôi anh ăn đi. Anh sợ à? Sợ đi. Anh không phải sợ đâu. Sợ quá. Rồi. Sợ gì? Ăn không thấy ngon mà. Anh nói thế là em mất hứng. Anh ở mình lâu năm quá rồi anh không biết tán giáo. Bởi vì lúc trước em đang ở nhà thì tự dưng em đi làm về thấy ông dắt gái về nhà bảo là bỏ em lấy người khác, bởi vì khi em không biết đẻ đều lấy vợ khác có thể đẻ đấy. Em dọn đây nè. Vâng, để em dọn cho. Anh ngồi đây đi. Để em dọn. Em dọn hỏi anh nhá. Vâng. Tối quá. Anh ngồi lên đây uống nước đi. Vâng. Anh xin nhé. Cảm ơn anh ạ. Bây giờ chắc muộn rồi. Anh đi về. Nhưng mà tối này anh về kiểu gì nhỉ? Để em đi tìm thuốc cho anh nhé. Vâng. Nha hay là tối ở cho anh ở nhà ở đây một đêm đi. Không được đâu, anh đi về đi. Nhà anh xa lắm. Anh sai nhưng mà em có đuốc dài lắm. Anh cứ cầm đuốc về. Để em đi tìm đuốc cho anh nhé. Em ơi, anh đi về nhá. Anh ơi, cầm đuốc về đi. Tối Tôi không cần đâu em ơi. thôi anh cầm về đi, cầm đuốc về tối lắm. Không cần đâu. Tí có rắn. Anh cầm về đi. Anh cầm đuốc về anh ơi. Tối thì có rắn đấy. Anh cầm đuốc về đi. Vâng, anh cảm ơn nhá. Vâng. Anh về cẩn thận nhé. Vâng, anh về nhá. Hôm nào anh lên chơi nhé. Anh đi cẩn thận nhé. Vâng.